Trước khi đi ngủ mà bạn lướt thấy video này thì coi như bạn may mắn rồi đó. Đây là âm thanh đưa bạn vào giấc ngủ ngon, nhanh chóng nằm lên chiếc giường êm ái và thoải mái thôi. Để chúng ta cùng nhau tận hưởng một buổi cắm trại dưới mưa, giải tỏa mọi căng thẳng thôi nào.